Xin chào anh chị và các bạn ha. Như chúng ta đã biết á, thì ủ rơm là một cái bước vô cùng quan trọng để có được một mẻ nấm rơm mà nó đạt năng suất, không bị nấm dại và mốc trắng hoặc mốc xanh. Nó sẽ ảnh hưởng đến cái mẻ nấm của mình. Thì đặc biệt là trồng nấm rơm trong nhà kính ha. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cái chi tiết cái cách mình ủ rơm cho nó đúng kỹ thuật. Ví dụ như là tỷ lệ nước vôi như thế nào là hợp lý, rồi sử dụng cái loại vôi gì để đảm bảo được cái năng suất, độ nóng đó, rồi cách kiểm tra độ pH để mà cái đống ủ của mình nó không có bị chua, hoặc là đảm bảo được cái độ nóng của cái đống ủ của mình cho nó đủ nhiệt độ. Thì sau đó là cái cách mà mình ngâm ủ rơm và xếp đống như thế nào đó, rồi thông khí cái đống ủ ra làm sao để đừng có bị chua hay mọi người, hoặc là bị bí khí, bị yếm khí thì các vi sinh vật có hại nó sẽ phát triển, rồi để mọi người có thể làm theo và cải thiện các cái vấn đề mà các bạn mới làm đang gặp phải, là ủ không chín, không đạt, hoặc là các bạn đã làm rồi, đã làm một vài mẻ rồi nhưng mà vẫn loay hoay tìm một cái giải pháp mà nó đúng kỹ thuật. Thì mời mọi người theo dõi chi tiết các bước mình sẽ hướng dẫn ngay sau đây ha. Về cái kích thước của cái bể nước của mình ấy thì nó sẽ là dài 4 m, rộng 3 m và cao là 5 tấc, tức là 0,5 m ha. Thì với cái kích thước này thì nó chứa được khoảng tối đa là 25 cuộn rơm ha mọi người. Thì một cuộn rơm của mình sử dụng thì khoảng tầm đâu đó khoảng 16-17 kg rơm khô. Thì nhưng mà thường thì mình chỉ sử dụng có 21 cuộn thôi nha. Thì số lượng nhiều hay ít thì tùy thuộc vào cái thời tiết nóng hay là cái mùa lạnh thì mình sẽ dùng nhiều hơn một xíu. Rồi ví dụ như bây giờ cái lượng nước mình châm vào cái bể này á, tầm khoảng 2 tấc, chiều cao của nước thì 20 cm, tức là 2 tấc, thì nó sẽ tương đương với một cái lượng nước là khoảng 2.400 lít nước, tức là 2,4 mét khối nước nha mọi người. Thì công thức nó tính đơn giản đó là mình lấy chiều dài mình nhân với chiều rộng, rồi sau đó mình nhân với chiều cao của nước thì nó sẽ ra là cái khối nước mà mình sẽ sử dụng. Tức là mình không cần phải cân đo đong đếm mà mình dựa vào cái chiều cao của nước để mình tính ha. Đó. Rồi tiếp theo là cái lượng vôi mà mình sử dụng, thì ở đây mình sử dụng cái vôi để ngâm rơm ấy, tức là vôi mình dùng là vôi CAO, vôi nóng. Đó, một bao của nó là 25 kg thì mình sẽ sử dụng tương đương với lại khoảng 2.400 lít nước ha mọi người. Đó, thì cái tỷ lệ này mình dùng thì mình thấy rất là ổn, cho nên là mọi người cứ áp dụng là được ha. Rồi một cái lưu ý về an toàn là khi mà mình pha nước vôi á, mọi người nhớ là mình phải mang đầy đủ cái khẩu trang nè, rồi mắt kính nè, cũng như là cái găng tay để mà mình pha nước vôi ha. Tại vì cái nước vôi mà mình pha mà lỡ vô tình mà nó bắn vào mắt mình thì rất là nguy hiểm nha. Nó rất là nóng, rất là dễ bỏng, cho nên là mọi người cẩn thận, pha chậm, vừa phải và từ từ thôi ha. Đó, rồi cho nó đảm bảo an toàn cho mọi người. Rồi trước khi mà mình pha nước vôi ha, mình sẽ làm một cái thí nghiệm cho mọi người, mình đo thử cái pH mà trước khi mình pha vôi thì nó sẽ là bao nhiêu ha, để mọi người có thể mình có cái cơ sở để mà mình so sánh giữa cái trước và sau khi mình pha nước vôi. Hiện tại thì nó đâu đó tầm khoảng 6. Đó, mọi người thấy không? Cái than màu á, mọi người để ý thấy là nó màu vàng, gần giống như là số 6. Cái này là chưa có vôi nha mọi người nha. Một tí nữa có thì mình sẽ tiến hành mình so sánh coi nó khác biệt như thế nào.
Rồi sau khi mà mình pha nước vôi xong rồi thì mình sẽ tiến hành mình đo kiểm tra lại cái pH của nước, coi nó bao nhiêu là nó sẽ chuẩn để mà mình ngâm rơm cho nó đạt yêu cầu ha. Đây, bây giờ mọi người xem ha, mình kiểm tra cái thang màu của nó. Đối với lại cái nước mà dùng để ngâm rơm ấy thì cái pH nó tầm 12 đến 13 là ok nha các bạn. Tại vì ở cái pH này thì nó sẽ làm giảm đi cái độ chua của rơm, tránh trường hợp mình ủ nó sẽ bị chua và nấm dại nó sẽ phát triển nha. Sau khi mà cái nước nó đã đạt cái pH theo yêu cầu rồi thì chúng ta sẽ tiến hành ngâm rơm ha. Thì mọi người cứ thả cuộn rơm khô vào trong cái nước như mình đang làm ha. Thì cái mục đích đó là để cho nó ngấm cái nước vô trong từng cái cuộn rơm ha mọi người ha. Đó, mình cứ lần lượt mình chuyển đủ cái số lượng rơm mà mình làm ha, cho vào bên trong cái bể. Như vậy là mình đã tiến hành ngâm xong 21 cuộn rơm ha. Bước đầu tiên là mình cứ ngâm cho nó ngấm nước vôi vào trong cái đã. Thì thường thì mình sẽ làm vào buổi chiều ha mọi người, buổi chiều xong rồi qua một đêm xong rồi sáng hôm sau mình mới bắt đầu tiến hành mình xả cái cuộn rơm này ra, rồi mình tiến hành mình chất lên đống. Hôm nay thì mình sẽ tiến hành xả các cái cuộn rơm mà mình ngâm hôm qua đó, để mình tiến hành mình chất lên đống để mà mình ủ ha. Thì mọi người lưu ý là khi mà mình vớt cái rơm ở trong bể đang ngấm nước ra thì mình cứ để cho nước nó chảy. Như ở đây mình sử dụng là cái pallet nhựa đúng không, mình để cho nước nó rõ nó chảy xuống đâu tầm khoảng 5 phút ấy, tầm 5 phút trở lên thì mọi người hãy lấy cái rơm nó đi chất nha. Tại vì mình làm theo cái kinh nghiệm nếu mà mình để mà nước nó nhiều quá, nó còn nhiều quá thì mình chất lên nó sẽ bị dư ẩm nha. Còn nếu mà mình để lâu quá thì nó cũng sẽ bị mất nước nha. Cho nên khi mình vớt ra mình có cảm giác là nó chảy xuống một cái lượng nước cho nó rõ xuống bớt nước, rồi lúc đó mình hãy lấy mình đi chất nha mọi người nha. Đó, thì đó là cái kinh nghiệm của mình. Đó, thì mọi người cứ làm thử.
Tiếp theo thì mình sẽ hiến kế cho mọi người ha, một cái bí quyết mà tăng năng suất trên nấm rơm ha. Thì thông thường mọi người ủ thì thường mọi người không có bổ sung thêm cái gì hết đúng không? Nhưng mà đối với mình thì mình sẽ bổ sung thêm một cái lượng cám bắp và cám gạo nha. Mình bổ sung ngay vào cái lúc mình ủ rơm luôn nha các bạn nha. Thì cái lượng mà mình sử dụng ví dụ như ở đây mình sử dụng là 21 cuộn rơm ấy, thì mình dùng là 20 kg cám nha, tức là 10 kg cám bắp và 10 kg cám gạo đó. Thì cái mục đích là mình tăng cái dinh dưỡng cho cái cọng rơm của mình ấy, để cho nấm nó ra nhiều và nó có đủ sức để nó nuôi cái nấm lớn nha đó. Thì đây là một cái bí quyết rất là quan trọng trong cái quá trình mình làm nấm rơm nha các bạn đó. Mình cũng chia sẻ luôn đó. Thì mình cứ rắc đều vào rơm thôi. Ví dụ như ở đây mình cứ chất lớp nào thì mình cứ bổ sung đều càng tốt nha mọi người. Làm sao đó để cho cái cám nó có thể tiếp xúc được với cái trong cái rơm đều nhất có thể đó. Rồi có một vấn đề ở cái đống ủ thì mình muốn chia sẻ với mọi người ha. Cái này rất là quan trọng mà mọi người thường là mình thấy mọi người không có làm đó. Thì đối với lại cái đống ủ của mình ha, thì để mà không bị bí khí và không có bị chua á, thì mọi người đặt cho mình những cái cọc thông khí to, giống như là để cho cái đống rơm mình nó thở được vậy ha. Thì mọi người dùng cái ống á, cái ống mà mọi người thấy không, cái ống ở giữa đống đó, mình làm cái ống khoảng ống 60 là được ha, hoặc là thậm chí ống 49 vẫn được, ống nhựa bình thường thôi. Thì mọi người khoan những cái lỗ, mình thường mình dùng cái mũi khoan 10 ly đó, mình khoan những cái lỗ xung quanh cái ống đó, để cho cái khí nó thoát ra ngoài. Thì đối với một cái đống ủ mà chiều dài như cái đống ủ này mình sử dụng 6 cái pallet là chiều dài nó khoảng 4,5 mét, thì mình dùng 3 cái ống thông khí cho nó ha.
thì mỗi một ống cách nhau khoảng 1,5 mét đó, thì mọi người cứ chia đều khoảng cách ra đó, thì mình mỗi một ống nó dài khoảng tầm 1,5 mét đó, thì mọi người làm 1,5 mét 2 mét cũng được, không sao cả đó. Thì đảm bảo rằng là bên xung quanh cái thân ống đó mình khoan những cái lỗ nhỏ. Mọi người có thể dùng ống nhựa cũng được, mà dùng ống tre cũng được ha, cái nào cũng được hết, miễn sao để cho nó đảm bảo được cái hơi nó thoát qua những cái lỗ nhỏ và nó thoát lên phía trên ha, cho nó tránh trường hợp nó bị yếm khí, bị bí khí. Thì như vậy nó sẽ tốt cho cái đóng mũ của mình hơn. Cái lưu ý tiếp theo á, là về cái phần mình nén cái đóng mũ của mình. Thì bình thường á, mình khi mà mình chất rơm á, thì mình cứ nén tập trung ở phía ngoài ha, mình nén cho nó chặt một xíu đó. Còn những cái vị trí giống như là những cái ống mà để thoáng khí á, thì mình không có cần phải nén chặt ở chỗ khu vực đó ha. Đó, mọi người cứ nén xung quanh là những cái bìa của cái đóng mũ của mình cho nó chặt. Tại vì phía ngoài á, nếu mà mọi người mà không có nén chặt á, là mình ủ nó sẽ không có đủ nhiệt và nó sẽ không có chín rơm ha. Đó, cho nên mọi người lưu ý cái chỗ đó. Như vậy là chúng ta cũng đã hoàn thành xong cái đóng ủ. Thì sau khi mà mọi người chất rơm xong rồi thì mình sẽ phủ bạt ni lông như thế này ha. Mình sẽ quay toàn cảnh cái đóng ủ cho mọi người xem. Thì thường thì phần dưới chân thì mình sẽ để hở chứ không phải bịt
trùm kín xuống dưới chân luôn nha, tại vì cái pallet mình nó có một cái độ cao khoảng 10 cm thì mình cứ để như vậy cho nó thoáng với phần chân nha. Đó. Còn phía xung quanh thì mình cứ quay cao su lại bình thường, một lớp cao su cũng được mà hai lớp cũng được, không sao cả. Đối với mùa nóng thì mình ủ rơm rất là dễ, tại vì nó không có quá quan trọng về cái vấn đề đậy cao su cho nó dày. Đó, riêng mùa lạnh thì mình sẽ lưu ý cái phần cái chỗ ống thông khí mọi người thấy không, mình cũng sẽ để hở một xíu đó, chứ không có quay kín cao su lại cái phần đó. Và những cái lỗ trên mấy cái ống đó, mọi người để ý đó, mình khoan như vậy thôi, đơn giản thôi, nhưng mà nó rất là hiệu quả nha mọi người. Thì mình cũng đã thử và mình cũng đã làm rất là nhiều để mình đúc kết ra cái nào ok mình chia sẻ cho mọi người để mọi người làm đó, để cho cái đống rơm mọi người nó đạt yêu cầu ha. Thì sau khi mà mình ủ thì 4 ngày tiếp theo mình sẽ tiến hành mình sẽ đảo cái đống rơm này đó, mình sẽ đảo đống rơm này. Đây là điều kiện bắt buộc nha, cái việc làm bắt buộc để có được một cái đống rơm mà nó chín đều cũng như là nó đạt yêu cầu nha mọi người. Thì hẹn mọi người sau 4 ngày nữa chúng ta sẽ lại gặp nhau và mình sẽ hướng dẫn chi tiết cái cách đảo rơm như thế nào cho nó đúng kỹ thuật và hiệu quả nha. Rồi bye bye mọi người, chúc mọi người một ngày tốt lành nha.